Dear Walid, it's time to say goodbye. We, your team Bông Sen, we are sad to see you leave. However, we will keep you in our hearts and our minds every single day by applying 4D and 1P effectively. Thank you for everything you did for us. Hope to see you soon back in Vietnam, and until then, all the very best to you and Maya in Ghana. Goodbye, Walid. Goodbye, Walid! Chúc các bạn có một kỳ nghỉ tuyệt vời. Energy. I did not only see a lot of power this afternoon, I also saw a lot of passion, and very importantly, maybe the first slide. Bông Sen! Bông Sen! Bông Sen!
Bông Sen tròn 6 tuổi. An toàn trên mỗi bước chân qua. An toàn bắt đầu từ tôi trước. An toàn với tất cả chúng ta. Chúc mừng Bông Sen tròn 6 tuổi. Chất lượng xuyên suốt mọi quy trình. Nguyên liệu sạch ngon chờ sản xuất. Milo lên kệ chọn niềm tin. Vận hành sản xuất luôn cải tiến, tiết kiệm chi phí, lấy tối ưu, phát triển con người luôn chú trọng, cùng nhau xô đổ mọi mục tiêu. 6 năm 6 tuổi 6 cánh hoa, mỗi năm mỗi bước thêm tiến xa, phát triển bền vững, dài hạn, giữ trọn niềm tin của muôn nhà. Đồng xanh thơm lúa hương sen ngát, đàn chim Nestle tới dựng xây, đất lành chim đậu vui ca hát, sâu rễ bền gốc vững từ đây. Đường dài khó tránh khỏi chông gai, thay đổi hôm nay thắng ngày mai, cùng nhau chúng ta luôn giữ lửa, chiếu tỏa đường đi muôn năm dài. Phần phật trong gió ngọn cờ bay, năm sang thời vận nắm chắc tay, đón đầu ngọn gió định xu thế, tương lai rực rỡ ở cơ này. Những ánh mắt, nụ cười thân quen, sáng thắp lên từ ánh mắt, ắt hẳn là nơi ta thuộc về. Chúc mừng sinh nhật tới Bông Sen, bước sang tuổi 7 vững đường quen, dũng cảm bước đi trên đường lạ, chung một tương lai mạnh chắc bền.